Liên quan đến căng thẳng ở Đông Âu, Nga nói Ukraine tấn công Mariupol, chìa khóa cánh cửa dẫn đến Crimea. Ukraine gấp rút khắc phục lưới điện, nhất là ở Odessa. Lãnh đạo Pháp, Ukraine thảo luận về kế hoạch hòa bình 10 điểm. Moscow cảnh báo Nga, phương Tây đã đến bước đối đầu. Trong khi đó, biên giới Belarus trở nên căng thẳng, Minsk khó chịu khi NATO tăng cường hoạt động quân sự sát nước này. Người Serb chặn tuyến đường chính ở Bắc Kosovo, căng thẳng bùng phát. Lực lượng quân sự Mỹ, Nhật Bản, Philippines cam kết tăng cường hợp tác bảo vệ trật tự Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế, những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Các quan chức do Nga bổ nhiệm ở thành phố Melitopol thuộc tỉnh phía đông nam Ukraine cho biết, lực lượng của Kiev đã tấn công vào khu vực này, khiến cho 2 người thiệt mạng và 10 người bị thương vào hôm 10 tháng 12. Đến ngày 11 tháng 12, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố, trong vòng 24 giờ qua, lực lượng phòng không xứ Bạch Dương đã bắn hạ 5 tên lửa của Ukraine được phóng từ hệ thống pháo phản lực tầm trung HIMARS tại các khu vực gần Donetsk và Melitopol. Cố vấn của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, Oleksiy Arestovich cho biết, Melitopol là một trung tâm công nghiệp và vận tải lớn đã bị Nga kiểm soát từ tháng 3. Đây vốn là khu vực trọng điểm để bảo vệ miền Nam. Tất cả khâu hậu cần của lực lượng Nga ở phía đông khu vực Kherson và tuyến đường nối đến biên giới Nga gần Mariupol đều thông qua Melitopol. Ông Arestovich nhận định, nếu Nga thất thủ ở Melitopol, toàn bộ phòng tuyến của nước này dẫn đến Kherson có thể bị sụp đổ và lực lượng Ukraine sẽ mở được con đường trực tiếp dẫn đến bán đảo Crimea. Hiện quân đội Ukraine chưa đưa ra bình luận liên quan đến diễn biến trên. Trước đó cùng ngày, chỉ huy lực lượng vũ trang của Kiev chỉ xác nhận quân đội đã tiến hành không kích vào Melitopol. Mặt khác, Bộ Quốc phòng Nga cũng cho biết lực lượng xứ Bạch Dương đã gia tăng tấn công khu vực gần thành phố Liman ở Donetsk và đẩy lùi nhiều cuộc phản công của Ukraine. Ngoài ra, theo TASS đưa tin, phát ngôn viên của Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov hôm 11 tháng 12 tuyên bố, lực lượng vũ trang nước này đã tiêu diệt 260 mục tiêu quân sự của Ukraine trong vòng 24 giờ. Ông nói, các lực lượng máy bay chiến thuật, tên lửa và pháo binh Nga đã tấn công 86 đơn vị pháo binh, binh lính và thiết bị quân sự của Ukraine tại 177 khu vực. Hiện những diễn biến liên quan đến xung đột ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Trong khi đó, Reuters đưa tin hôm 11 tháng 12, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết, lực lượng ứng phó khẩn cấp đang gấp rút xử lý tình trạng thiếu điện ở nhiều khu vực sau khi những nơi này hứng chịu các cuộc tấn công dữ dội của Nga, đặc biệt là cảng Odessa ở Biển Đen. Trong bài phát biểu hàng ngày, ông Zelensky nói, có thể khôi phục một phần nguồn cung điện ở Odessa và các thành phố, quận huyện khác trong khu vực. Chúng tôi đang làm mọi thứ có thể để khắc phục tình hình. Theo Reuters, lực lượng Nga đã sử dụng máy bay không người lái do Iran sản xuất để tấn công 2 nhà máy năng lượng ở Odessa vào hôm 10 tháng 12, khiến cho khoảng 1,5 triệu khách hàng bị mất điện. Ông Zelensky cho biết, Odessa là một trong những khu vực bị mất điện thường xuyên nhất. Ngoài ra, nhiều khu vực khác cũng đang rất khó khăn về nguồn điện, trong đó bao gồm thủ đô Kiev, thành phố Dnipropetrovsk ở miền Nam và 4 khu vực khác ở phía Tây. Kể từ tháng 10, Nga đã mở các cuộc tấn công quy mô lớn bằng tên lửa và máy bay không người lái, nhắm mục tiêu vào các cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Vào hôm 11 tháng 12, Tổng thống Ukraine đã điện đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan về các vấn đề hợp tác quốc phòng, năng lượng và kinh tế. Đôi bên đã thống nhất mở rộng sáng kiến xuất khẩu ngũ cốc từ Ukraine. Newsweek đưa tin hôm 11 tháng 12, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng đã điện đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron. Cuộc trao đổi xảy ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh trực tuyến G7 và hội nghị hỗ trợ Ukraine diễn ra tại Paris. Được biết, ông Zelensky đã phát thảo kế hoạch hòa bình 10 điểm của mình trong một bài phát biểu trước các nhà lãnh đạo thế giới tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia vào tháng 11, thông qua hình thức trực tuyến. Trong đó, 10 bước ông vạch ra bao gồm các đảm bảo an toàn bức xạ và hạt nhân, an toàn thực phẩm, an ninh năng lượng, trả tự do cho tất cả tù nhân và những người bị trục xuất, thực hiện hiến chương Liên Hiệp Quốc và khôi phục toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine, cũng như trật tự thế giới, rút quân Nga khỏi Ukraine và chấm dứt chiến sự, phục hồi công lý, bảo vệ môi trường, ngăn chặn leo thang xung đột. Và cuối cùng, ký kết hiệp ước kết thúc giao tranh. Ông Zelensky khẳng định,
Kế hoạch trên sẽ cứu sống hàng nghìn người, khôi phục hiệu lực của luật pháp quốc tế, hồi sinh cấu trúc an ninh, trả lại sự ổn định toàn cầu. Chia sẻ trên Telegram hôm 11 tháng 12, ông Zelensky cho biết, ông đã nhắc lại công thức hòa bình 10 điểm của Ukraine trong cuộc trao đổi với ông Macron. Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về nỗ lực thực hiện kế hoạch hòa bình đó và các vấn đề hợp tác quốc phòng cũng như ổn định nguồn cung năng lượng cho Ukraine. Tổng thống Ukraine đánh giá, ông và người đồng cấp Pháp đã đạt được quan điểm chung giữa xung đột Đông Âu kéo dài 9 tháng và vẫn đang tiếp diễn. Trong bài đăng trên Twitter hôm 11 tháng 12, ông Macron lại không đề cập đến kế hoạch thực hiện hóa công thức hòa bình của ông Zelensky. Tổng thống Pháp chỉ cho biết, đôi bên đã thảo luận về việc tổ chức các hội nghị, bao gồm hội nghị nhằm hỗ trợ Ukraine vượt qua mùa đông và hội nghị có sự tham gia của các công ty Pháp nhằm giúp Ukraine tái thiết đất nước. Nhà lãnh đạo Pháp nhấn mạnh, Kiev có thể tin tưởng vào sự hỗ trợ của Paris. Mục tiêu sau cùng là Ukraine có thể giành lại hoàn toàn chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Đáng chú ý, diễn biến trên xảy ra sau khi ông Macron bị các quan chức Ukraine và Đông Âu chỉ trích, sau khi ông đề nghị phương Tây xem xét nhu cầu đảm bảo an ninh cho Nga nếu Moscow đồng ý đàm phán chấm dứt xung đột. Ở diễn biến khác đáng chú ý, chia sẻ với kênh truyền hình Nga Rossiya 1, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã nói rằng quan hệ giữa Nga và phương Tây đã tiến đến giai đoạn đối đầu và tình trạng này sẽ còn kéo dài trong một thời gian tới. Cụ thể, khi được hỏi về mối quan hệ giữa Nga và phương Tây sẽ đi đến đâu, ông Peskov nói, không có gì biến chuyển, các bên đã đến bước đối đầu, chúng tôi phải dè chừng hơn, song song đó gia tăng sức mạnh để tồn tại trong môi trường đầy hiểm khích này. Bên cạnh đó, vị phát ngôn viên cũng nhận định, phương Tây không yêu mến nước Nga, không có nước nào ngoại lệ, Moscow cũng không cần điều đó, vì nước này vẫn đang được nhiều quốc gia khác trên thế giới quan tâm. Trong khi đó, khu vực biên giới Belarus đang leo thang căng thẳng. Chia sẻ với kênh truyền hình STV, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng kiêm Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Belarus Viktor Gulevich cho biết, tình hình ở các khu vực phía nam giáp với Ukraine đang là mối quan tâm lớn nhất của Minsk. Ông Gulevich chia sẻ, chúng tôi đang theo dõi sát sao tình hình ở các khu vực biên giới, bao gồm phía Tây Bắc, phía Tây và phía Nam. Đương nhiên, biên giới phía Nam, nơi giáp với Ukraine là mối quan tâm lớn nhất. Vị Tổng tham mưu trưởng Belarus nói rằng, Ukraine đã thực hiện các bước chưa từng có, phá vỡ mọi sợi dây liên kết giữa các quốc gia, trong khi Belarus không nêu bất kỳ yêu sách nào, Kiev lại tố Minsk chuẩn bị tấn công họ. Ông Gulevich bình luận, những gì Ukraine đang làm, bao gồm phá hủy các cây cầu và con đường ở khu vực biên giới cho thấy nhiều điều, trong đó có dấu hiệu phương Tây can thiệp, mượn tay Ukraine khích Belarus và Nga có hành động leo thang xung đột, từ đó đem lại lợi ích cho họ. Phương Tây đang sử dụng lực lượng vũ trang và cơ quan thực thi pháp luật của Ukraine nói chung để đạt được mục đích đó. Vấn đề là phương Tây không có cách nào để buộc tội Belarus hành động sai trái. Trong khi đó, chính chúng tôi mới là bên bị khiêu khích và xâm phạm biên giới. Một số máy bay không người lái đã bị bắn rơi trên lãnh thổ Belarus, ông nói. Ông Gulevich cũng nhắc lại việc tên lửa Ukraine rơi xuống lãnh thổ Ba Lan. Vị thứ trưởng cho rằng, rất có thể đó là kế hoạch lôi kéo các nước phương Tây vào một cuộc xung đột quy mô lớn. Tổng tham mưu cũng tái khẳng định, lực lượng an ninh chung Nga-Belarus đang được triển khai ở Belarus sẽ là nhân tố chính giúp đảm bảo an ninh của Minsk. Ông Gulevich nhấn mạnh, Nga là đồng minh chính của chúng tôi, hai nước đang thực hiện các biện pháp an ninh chung. Nhóm quân của Moscow trên lãnh thổ Belarus là một yếu tố đảm bảo chiến lược. Trước đó, vào hôm 10 tháng 10, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tuyên bố thành lập lực lượng an ninh chung với Nga sau cuộc hội đàm với Tổng thống Vladimir Putin. Belarus cũng cho biết đây là nỗ lực đề phòng căng thẳng nổ ra nằm ngoài tầm kiểm soát ở khu vực dọc biên giới phía Tây của nhà nước Liên minh Nga và Belarus. Cũng theo Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Belarus kiêm Tổng tham mưu trưởng lực lượng vũ trang nước này, ông Viktor Gulevich, kế hoạch gia tăng sức mạnh quân sự của NATO ở các quốc gia giáp biên giới với Belarus không hề giảm đi. Cụ thể, chia sẻ với kênh truyền hình STV, ông Gulevich nói, tại biên giới của Belarus và các thành viên NATO, cụ thể là ở vùng Baltic và Ba Lan, lực lượng Mỹ và các nước Tây Âu vẫn đang gia tăng hiện diện. Ông Gulevich viện dẫn gần đây nhất là việc Mỹ đã chuyển quân đến các nước giáp với Belarus và nhóm quân này chưa có dấu hiệu rời khỏi khu vực. Tổng tham mưu trưởng Belarus cho biết, nước này đang thực hiện các biện pháp đáp trả, triển khai các tiểu đoàn chiến thuật đến những khu vực nhạy cảm, có thể đe dọa an ninh của Minsk. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, các đơn vị sẽ trở lại căn cứ thường trực.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, hôm 11 tháng 12, người Serb sống ở phía bắc Kosovo đã chặn các con đường chính dẫn vào khu vực để phản đối việc một cựu thành viên cảnh sát Kosovo sau khi từ chức hồi tháng trước bị bắt giữ. Reuters dẫn lời cảnh sát cho biết, sự việc trên đã khiến giao thông đình trệ, hai cửa khẩu biên giới giữa Kosovo và Serbia cũng bị đóng cửa. Cảnh sát có mặt tại một số địa điểm gần hồ nước giáp với Serbia bị tấn công bằng súng, chưa có cập nhật thương vong. Tiếng súng nổ cũng được ghi nhận ở nhiều địa điểm khác thuộc phía bắc Kosovo. Trước đó, cảnh sát Kosovo cũng đã bắt giữ một người Serbia khác vì tình nghi tham gia tấn công vũ trang vào một đội cảnh sát tuần tra. Vào hôm 8 tháng 12, một cảnh sát đã bị thương trong một cuộc tấn công tương tự. Trước tình hình khủng hoảng gia tăng ở khu vực phía Bắc, nơi người Serb chiếm đa số, lãnh đạo Kosovo Vjosa Osmani hôm 11 tháng 12 đã tuyên bố hoãn các cuộc bầu cử địa phương cho đến ngày 23 tháng 4 năm sau. Trước đó, các cuộc bầu cử đã được lên kế hoạch diễn ra vào ngày 18 tháng 12, nhưng người Serb đã tuyên bố sẽ tẩy chay cuộc bầu cử. Trong một cuộc họp báo khẩn vào hôm 10 tháng 12, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić cho biết ông sẽ yêu cầu phái bộ gìn giữ hòa bình KFOR của NATO cho phép Serbia triển khai quân đội và cảnh sát ở Kosovo. Kosovo tuyên bố độc lập khỏi Serbia vào năm 2008 với sự hậu thuẫn của phương Tây sau cuộc chiến năm 1998-1999. NATO đã can thiệp để bảo vệ vùng lãnh thổ có đa số người Albania sinh sống. Theo Reuters, hôm 11 tháng 12, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út, Hoàng tử Faisal bin Farhan Ansor cho biết các nước láng giềng ở vùng vịnh của Iran sẽ hành động để củng cố an ninh nếu Tehran thực sự sở hữu vũ khí hạt nhân. Được biết, các cuộc đàm phán gián tiếp giữa Mỹ và Iran nhằm cứu vãn Hiệp ước Hạt nhân năm 2015 đã đình trệ vào tháng 9. Cơ quan Nguyên tử Quốc tế của Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại trước việc Iran tuyên bố đang tăng cường khả năng làm giàu uranium. Chia sẻ trong cuộc phỏng vấn tại Hội nghị Chính sách Thế giới ở Abu Dhabi, Hoàng tử Ansor nói rằng nếu Iran sở hữu vũ khí hạt nhân, mọi thứ đã vượt ngoài dự đoán, khu vực đang trở nên rất nguy hiểm. Các quốc gia láng giềng Iran nhiều khả năng sẽ xúc tiến các biện pháp đảm bảo an ninh. Mặt khác, dù vẫn hoài nghi về khả năng hồi sinh thỏa thuận hạt nhân Iran, Hoàng tử Ansor cho biết Ả Rập Xê Út vẫn ủng hộ các nỗ lực khôi phục hiệp ước với điều kiện đó là điểm khởi đầu chứ không phải điểm kết thúc cho những thỏa thuận, yêu cầu Tehran có những cam kết mạnh mẽ hơn. Theo Reuters, các quốc gia Ả Rập vùng vịnh do người Hồi giáo Sunni quản lý đã thúc đẩy một thỏa thuận mạnh mẽ hơn nhằm giải quyết những lo ngại về chương trình tên lửa, máy bay không người lái và lực lượng ủy nhiệm của người Shiite Iran trong khu vực. Hoàng tử Faisal nói, thật không may, tình hình đang không được tích cực cho lắm. Chúng tôi nghe Iran nói rằng họ không quan tâm đến các chương trình vũ khí hạt nhân. Thật nhẹ nhõm nếu điều đó là đáng tin cậy. Tuy nhiên, chúng tôi vẫn cần thêm sự đảm bảo. Cho đến nay, bất chấp cáo buộc của phương Tây, Iran đã nhiều lần khẳng định công nghệ hạt nhân của nước này chỉ phục vụ cho mục đích dân sự. NHK đưa tin, lực lượng phòng vệ mặt đất Nhật Bản GSDF, lực lượng Mỹ ở Thái Bình Dương và quân đội Philippines đã tuyên bố sẽ tăng cường hợp tác để duy trì sự ổn định ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Các quan chức quân sự cấp cao của Philippines đã theo dõi một số cuộc tập trận chung với kịch bản bảo vệ đảo xa do lực lượng phòng vệ Nhật và quân đội Hoa Kỳ tiến hành tại nhiều doanh trại khác nhau ở Nhật Bản. Lãnh đạo các lực lượng đã có cuộc gặp ba bên đầu tiên vào ngày 11 tháng 12 tại căn cứ Asaka nằm giữa Tokyo và tỉnh láng giềng phía Bắc Saitama. Trong cuộc họp báo sau hội đàm, tham mưu trưởng GSDF Yoshida Yoshihide cho biết, việc lực lượng ba nước Mỹ, Nhật, Philippines tăng cường hợp tác sẽ mở đường xây dựng nguồn lực quân sự lớn. Mục tiêu là chống lại bất kỳ nỗ lực nào nhằm thay đổi hiện trạng trong khu vực bằng vũ lực, đồng thời giúp duy trì trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Tướng Jack Flynn, tư lệnh lục quân Hoa Kỳ ở Thái Bình Dương, đã khẳng định tính cần thiết của các cuộc huấn luyện chung giữa lực lượng các nước đồng minh trong bối cảnh an ninh hiện nay. Trung tướng Romeo Browner Jr. của quân đội Philippines nhấn mạnh ba nước sẽ tăng cường hợp tác hơn nữa để đối phó với những thách thức và vấn đề trước mắt. Theo NHK, Nhật Bản và Philippines đang tăng cường quan hệ hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng. Hai nước đã tổ chức các cuộc hội đàm cấp Bộ trưởng Ngoại giao và Quốc phòng vào tháng 4. Lực lượng phòng vệ trên không của Nhật Bản đã gửi máy bay chiến đấu đến Philippines lần đầu tiên kể từ Thế chiến II vào hôm 6 tháng 12. Reuters dẫn lời một số người dân cho biết một trận động đất đã xảy ra ở Tây Nam Mexico vào hôm 11 tháng 12, khiến nhiều khu vực ở thủ đô quốc gia Bắc Mỹ rung chuyển. Hiện chưa có cập nhật về thiệt hại. Cơ quan khảo sát địa chất Hoa Kỳ cho biết trận động đất mạnh 6 độ Richter xảy ra cách Altitude 3 km về phía Tây Bắc bang Guerrero ở độ sâu 19,8 km. Thị trưởng Mexico City Claudia Sheinbaum cập nhật trên Twitter, cầu vượt của thành phố chưa có ghi nhận thiệt hại. Hồi tháng 9, một trận động đất mạnh 6,8 độ Richter cũng đã xảy ra ở miền Tây Mexico.
Theo NHK, Twitter đã tuyên bố khởi chạy lại dịch vụ xác minh tài khoản vào ngày 12 tháng 12 với mức phí 8 đô la Mỹ trên một tháng. Người dùng Apple cần trả 11 đô la Mỹ trên một tháng. Theo đó, Twitter sẽ cấp dấu kiểm màu xanh lam cho các cá nhân có nhu cầu, bao gồm cả những đối tượng không phải người nổi tiếng. Doanh nghiệp sẽ nhận dấu màu vàng, các tài khoản của chính phủ sẽ được cấp màu xám. Được biết, Twitter đã giới thiệu dịch vụ xác minh tài khoản hồi tháng 11, nhưng phải tạm dừng vài ngày sau khi ra mắt do các tài khoản giả mạo mọc lên như nấm. Cả khổng lồ mạng xã hội này đã cam kết sẽ có biện pháp để ngăn chặn các tài khoản như vậy. Theo NHK, doanh thu quảng cáo của Twitter đã giảm sau khi tỷ phú Elon Musk mua lại công ty. Một phần là do số lượng tweet mang tính phân biệt đối xử đã tăng lên. Giới quan sát cho rằng nhiều khả năng Twitter đang tìm cách cải thiện thu nhập ròng của mình với dịch vụ mới. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.